quay trở lại với đại gia đình Bibimbap Kids cùng với những bé bắp thân yêu. Có ai mua được không? Mã vô, quẹo lựa bà con ơi, quẹo lựa bà con ơi. Slam đây. Thực sự là có rất là nhiều bạn, rất là nhiều luôn là yêu cầu bắp là hãy giới thiệu tất cả những cái slam mà bắp đã làm được từ trước cho tới bây giờ. Bởi vì bắp luôn nói với các bạn á, nó che hết bắp rồi. Bắp luôn nói với các bạn á, là slam mà bắp làm được bắp luôn giữ lại hết chứ bắp không có bỏ đi. Và bắp thì không có mua hũ đựng, kiểu như là lười á, chưa có đi mua hũ đựng. Mà mỗi lần đi ra chợ thì quên mất tiêu luôn, cho nên bắp tất cả mọi thứ bắp đều kiểu như là đựng ở trong cái hũ to go giống như vậy nè, cái hũ mà hay đựng đồ ăn á. Bởi vì bắp đó là hồi xưa bắp có làm bán đồ ăn thì còn dư mấy cái này, cho nên bắp dùng để đựng slam luôn. Cái đống này là bắp làm bắp không bỏ luôn á các bạn. Thực sự là cũng không có dám làm video này là bởi vì phần nhục. Bởi vì tất cả những slam bắp làm nó rất là nham nhở, kiểu như là mình không có tự hào để mà mình khoe á. Mà nhiều bạn nói với bắp là hãy kiểu như làm một video như vậy đi, thì hôm nay thì bắp sẽ chiều các bạn, chiều các bé bắp và làm video này. Nhưng mà các bé bắp và các bạn ơi đừng có cười bắp nha, bởi vì tất cả những cái slam này rất là cười bắp luôn, cười bắp lắm luôn. Nói chung là rất là tệ, rất là cười bắp, rất là nham nhở. Một số thì rất là bựa và một số thì khoảng chừng 1-2 cái thì bắp nghĩ là được thôi. Nhưng mà bây giờ thì mình coi từng hộp trước đi nha. Bây giờ thì bắp sẽ bỏ tất cả những cái hộp này xuống dưới đất trước. Bỏ ở trên bàn tráng chỗ quá, nhiều quá các bạn ơi, nhiều ơi là nhiều luôn. Để ở hai góc. Có nhiều cái ít slime lắm các bạn, nhưng mà bắp vẫn để ở trong một cái hũ trà bá lửa như thế này đây. Thì nó khá là chán chỗ luôn, nhưng mà không sao cả. Có nhiều cái thì nó bự thiệt. Và bây giờ có nhiều cái bắp thậm chí cũng không nhớ được là bắp đã làm ở trong video nào luôn, thì bắp cứ bóc đại đi ha. Nhưng mà trước tiên á, thì tất cả những cái hộp của bắp nó đều động nước như thế này nè các bạn, kiểu như là nó bị bốc hơi nước vào trong cái nắp hộp luôn á. Cái hũ nào của bắp, không phải là hũ nào cũng bị, nhưng mà đa số là bị. Thì đa số là bắp nghĩ là những cái slam nào mà bắp có bỏ nước á, thì nó bị như vậy, nó bị cái hiện tượng là kiểu như là đóng cái hơi nước ở trên mặt. Bởi vì bắp đậy nó rất là chặt, rất là kín luôn, không có hở ra bên ngoài và cũng không có lấy ra thường xuyên. Thôi, nạn nhân đầu tiên bắp để thì nó kiểu như là nó hơi bị chảy á, cho nên nó như thế này. Bây giờ thì sẽ lấy ra chơi cho mọi người xem nha. Có lẽ là bắp nên lấy một cái hũ chất kích hoạt, lỡ nhưng mà nó có dẻo quá thì chúng ta có chất kích hoạt để mà bỏ vào. Đây, ngay đây luôn. Cái cục này đảo các bạn. Nó rất là tricky, mà nó rất là bóng nữa. Hình như là bắp chưa có làm slam bóng lần nào á. Kiểu như là mấy cái lần đầu tiên bắp làm slam là bắp trộn tùm lum lại với nhau hết, và bắp cũng không có biết, rồi vô tình bắp đã tạo ra một cái số slam mà bắp không biết. Thơm lắm các bạn, thơm cái mùi xà bông mà bắp hay bỏ vào á, vẫn còn rất là thơm. Cái mình của nó, cái chất của nó cũng rất là đã luôn, dẻo và không có bị bở. Đặc biệt là nó rất là crispy và nó khá là bong á, khá là bóng á, chứ không phải là bong. Bớt thì nó không có bong, nó chỉ bóng thôi, và nó rất là crispy. ngộ quá, bắp cũng chả nhớ là cái này ở trong video nào. Bắp chỉ nhớ là cái này là cái lúc mà bắp quay bằng cái điện thoại, cho nên nhìn nó không có rõ màu. Bắp chỉ nhớ là như vậy thôi, còn chính xác là video nào thì bắp cũng không nhớ, và chính xác là sử dụng công thức nào để mà làm thì bắp cũng không nhớ luôn. Bởi vì lúc mà trải nghiệm á, bắp pha tùm lum tá lả vào trong đây hết. Nhiều khi thì bỏ nhiều dầu quá, nhiều cái này nhiều cái kia quá, rốt cuộc thì chả nhớ gì hết. Nói chung là đó là cục slam đầu tiên, và chúng ta đi qua cục slam kế tiếp nha. Đây là các bạn, có một cục xì thôi mà bỏ vào trong cái hũ trà bá lửa luôn. Cứ nói là đi chợ sẽ mua mấy cái hũ kiểu như là nhỏ nhỏ để bỏ vừa slam vào, mà cứ quên hoài nó cứ để như vậy đó. Ok, kế tiếp là cái hũ này. Nó vẫn bị ở trên đây là nó đóng nước rất là nhiều luôn á các bạn. Hình như đây là cái lần thử làm slimy lại nè. Đây là slimy, nhưng mà bắp không nhớ là làm slimy ở video nào luôn. Nhiều video quá các bạn ơi, không nhớ. Nhưng mà bây giờ lấy ra nó mềm lắm, nó rất là mềm. Có vẻ như là nó vẫn chưa thành slimy ấy nhỉ. Nó rất là cứng luôn.
Hình như cái này là lần làm slime ngược đúng không các bạn? Bắp cũng chả nhớ nữa. Không nhớ nha, không nhớ luôn. Slime mượt hay là cái gì đó không biết nữa. Nó ra chất của slime nhưng mà nó rất là cứng, kiểu như là bị bỏ chất kích hoạt nhiều quá. Nói chung là cái đống slime này của Bắp nó toàn là tào lao không có cái nào xịn đâu, cho nên các bạn coi đừng cứ cười Bắp nha. Bắp rất là lúa. À đúng rồi, nhắc tới cái chuyện lúa mới nhớ. Cái video mà Bắp vừa mới đăng là những cái món đồ chơi tào lao của Bắp á, trong đó có một cái cục các bạn gọi là cái đó là super clay, là đất sét dùng để làm slime, mà hồi bữa Bắp cứ tưởng nó là slime luôn á chứ không phải là đất sét. Trời ơi sao mà Bắp lúa dữ vậy các bạn, lúa mà không lòi một hột gạo luôn, cứ tưởng đó là slime luôn á, bởi vì chơi thấy nó giống slime quá mà các bạn nói á, Bắp mới biết cái đó là super clay. Trời ơi. Bây giờ là cục slime tiếp theo nha các bạn. Đại khái là cái đó là một cái cục slime và đố các bạn là làm từ video nào đó. Bắp thì Bắp không nhớ rồi. Cái này là cái gì vậy? Ôi nhìn nó cũng ngộ vui vui các bạn nhìn nè. Không biết là có thấy được hay không, có lấy nét được hay không, nhưng mà nhìn nó khá là vui. Hình như là cái này á là cái lần mà Bắp làm mà. Trời các bạn nhìn nè, nó cũng đẹp quá ha. Ngộ quá vậy. Wow. Trời ơi. Trời ơi. Hình như cái này là cái lần mà Bắp làm slime tảng băng. Đúng rồi. Wow. Kêu đã hết. Wow. Hình như cái này là cái lần slime tảng băng đó các bạn, bỏ tùm lum màu rồi sau đó thì mình trộn vào màu với nhau thì nó ra cái màu như thế này nè. Nhưng mà có vẻ như là mình trộn màu nó chưa có đều, cho nên nó một hồi nãy khi mà mình mở ra thì nó vẫn còn khá là nhiều màu á. Nó rất là cứng. Cái này là slime tảng băng mà Bắp có 2 lần làm slime tảng băng. Đợt đầu tiên là thất bại á, là cái này là cái đợt đầu tiên nè. Bắp nhớ là như vậy. Bắp chỉ nhớ là như vậy thôi chứ cũng không có chắc lắm đâu các bạn ơi. Chỉ nhớ là slime tảng băng thôi, còn đợt nào thì Bắp không nhớ. Bây giờ thì chúng ta qua cục slime kế tiếp nha, bởi vì chúng ta có rất là nhiều slime luôn. Bắp không biết là cái video này dài bao nhiêu luôn á các bạn, nhiều lắm. Rồi cái này là không nhớ luôn, quên cho các bạn coi. Cái màu hồng rất là dễ thương, rất là đẹp, rất là ngọt ngào. Hồng baby rất là ngọt ngào các bạn ơi. Bắp thích cái màu hồng này nè. Và cái chất của nó thì nó dẻo y hệt như là cái bã sinh gươm gì đó. Bắp nhớ tại vì có một bạn có comment với Bắp đó là giống như bã sinh gươm, cho nên Bắp đã dùng cái lời đó của bạn để mà tả cái cục slime này của Bắp giống như là cái bã sinh gươm. Rất là đẹp. Cái chất slime cũng rất là đẹp. Nói chung là cái này là khám phá bất ngờ. Từ nãy tới giờ là chúng ta chưa có cái slime nào mà bị chảy ra hết, chưa có cái slime nào mà phải dùng thêm chất kích hoạt hết. Chứng tỏ là bữa là Bắp kiểu như là bỏ quá nhiều chất kích hoạt hay sao ấy. Rất là dẻo các bạn, rất là mềm, cái chất slime rất là mềm. Bắp cũng chả biết là diễn tả nó như thế nào nữa. Không biết là các bạn thấy nó giống với cái slime gì nữa. Nhưng mà Bắp rất là thích cái màu này luôn á, không biết sao mà pha được cái màu hồng dễ thương dễ sợ. Giờ sẽ cất vào chỗ cũ. Lại đây, mã vô, chị em ơi, quẹo lửa, slime chất lượng. Slime giỡn mà dám ra là slime chất lượng, dễ sợ. Cái này Bắp đặt tên là Mây, bởi vì cái bạn mà có tên là Bibimbap Bắp bé đã đặt tên Mây, cho nên Bắp đã dùng cái tên đó để đặt cho cái cục slime này. Và hình như là đây là cái cục slime Mây mà Bắp nghĩ là Bắp làm hơi thành công á. Mây mà kiểu như là ít slime á các bạn, nhiều mây mà ít slime, nó rất là ẩm. Bây giờ lấy ra hai cái chất slime của mình nó ẩm lắm luôn. Và nó tơi như thế này. Nó vẫn còn là slime mây, thì Bắp nghĩ là chơi một hồi thì nó tơi ra. Hình như là cái cục này là cái cục Bắp làm thành công nhở? Bắp chả nhớ nữa các bạn ơi, nhiều quá không nhớ. Đúng rồi, đây là cái lần mà Bắp làm lại slime mây nhưng mà làm thành công nè. Lần đầu tiên làm thất bại, xong rồi lần này thì mới là thành công ra cái slime mây nè. Nó
rơi từ từ như thế này. Đây là cái lần làm thành công slime. Đó, là hồi nãy giờ là mình điểm danh được bao nhiêu cái cục slime mà nhìn được đẹp ta. Mới có cục slime này là Bắp thấy được nhất này các bạn ha. Được nhất là cục slime này luôn á. Thích quá à, lấy lại chơi thích ghê á. Cái cục nào mà Bắp cảm thấy là nó đẹp nhất thì Bắp sẽ kiểu như là để qua một bên nha, để mà một hồi nữa thì chúng ta sẽ biết coi là Bắp có được bao nhiêu cục slime mà được khá là chất lượng. Tiếp theo đây là slime xốp, slime trong xong rồi bỏ nhiều xốp vào bên trong á. Thì hình bữa thì Bắp bỏ quá nhiều xốp và rất là ít slime, cho nên thành ra bây giờ toàn là xốp không mà các bạn. Nhưng mà mấy cái xốp của mình nó rất là trong, như thế này đây, nó toàn là xốp không à. Cái slime bên trong thì có vẻ như là nó chảy luôn á các bạn, nhìn nè. Tay của Bắp bị dính slime rồi, cho nên có lẽ là phải cho thêm chất kích hoạt vào trong cái cục slime này. Nhưng mà ban đầu thì lấy ra chơi cũng thích, cũng rất là đẹp các bạn. Cái slime trong của mình nó đã trong rồi á, mình thấy cái xốp nó rất là rõ, rất là đẹp luôn. Cũng không có phải là dính tay gì lắm đâu, hơi dính thôi. Đây là cái cục slime đầu tiên mà chúng ta phải cần cho thêm chất kích hoạt. Nhiều quá. Các bạn chỉ cho Bắp đó là hãy thoa chất kích hoạt lên tay rồi chơi slime thì nó sẽ không bị dính. Cũng đẹp các bạn ha. Rất là xinh nhờ. Rồi Bắp cứ ngồi đây chơi cái cục này hoài, nó rất là đã tay, rất là thích, cho nên Bắp cứ ngồi chơi hoài thôi. Bây giờ thì Bắp sẽ cất cái cục này vào. Và chưa có hết một nửa luôn á các bạn, Bắp phải tăng nhanh lên thôi, chứ không là video này của mình nó rất là dài luôn á. Nếu mà video này dài quá thì có lẽ là Bắp phải chừa lại một nửa để mà làm tiếp cái phần 2. Bởi vì nếu mà có dài quá thì nhiều bạn mang vốn với Bắp là tại sao video dài quá. Nói chung là Bắp sẽ làm dài, nhưng mà không thể nào mà để cho nó dài quá nửa tiếng được, như vậy thì rất là lâu. Thôi thì mình cứ chia ra 15 phút một video hoặc là 20 phút đi ha, thì coi nó đỡ hơn. Đây là cái slime gì Bắp cũng không biết. Cái màu nó rất là ngộ, chỗ nó nhìn như sữa vậy đó các bạn, nó rất là bóng luôn. Và nó chảy. Nó chảy các bạn ơi, nó chảy ra tè le hột me luôn. Đây là cái slime Bắp làm khi nào vậy mà nó ngộ nghĩnh quá vậy? Nó chảy luôn, chưa có cái slime nào mà nó lại chảy như vậy luôn này các bạn. Cho thêm chất kích hoạt rồi. Có lẽ là nó lâu quá, có nhiều cái slime rất là lâu luôn. Tội nghiệp các bạn lắm, các bé Bắp cứ kêu Bắp ơi hãy làm video giới thiệu slime của Bắp làm từ trước tới giờ. Nhưng mà Bắp cứ không làm là bởi vì sợ slime của mình quá là cười Bắp đi, người ta có slime đẹp người ta khoe, còn Bắp thì Thấy tội Bắp không các bạn, lú quá. Làm slime cũng đâu có cái cục slime nào chất lượng đâu, cho nên đâu có dám khoe. Nhưng mà thôi kệ. Tại vì các bạn yêu cầu 1 lần, 2 lần thì Bắp có thể không làm, nhưng mà nhiều bạn yêu cầu quá và yêu cầu nhiều lần thì Bắp phải làm trước. Chứ không làm thì tội nghiệp các bạn chờ đợi Bắp. Khi mà bỏ thêm một ít chất kích hoạt thì có vẻ như là nó đã dính lại và thành một cái cục slime hết sức là xàm xí đú. Rất là tricky các bạn. Nhưng mà Bắp nó không kêu lắm. Cái này thì Bắp không biết là Bắp làm trong video nào luôn. Tất cả cái slime nào mà làm ở trong video thì Bắp giữ lại, Bắp để riêng. Còn không có quay video thì Bắp để riêng. Nhưng mà mấy cái này là có làm hết á, có làm trong video hết á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cất lại nha. Kiểu như bây giờ mình đang tuyển hoa hậu á. Mình sẽ cùng nhau tuyển ra cái em slime đẹp nhất đêm nay. Rồi nếu mà các bạn yêu cầu thì ở video sau Bắp sẽ trộn những cái slime nào mà xấu xí, Bắp sẽ trộn hết lại với nhau. Đây, một cái cục slime cũng khá là nhiều. Nó chảy, thánh thần thiên địa ơi, nó chảy. Nhưng mà nhìn nó rất là đẹp mà các bạn, hy vọng là nó. Đó, để cho nó chảy xuống bàn luôn đi. Nó lỏng quá lỏng. Nhưng mà nó kiểu như là cái màu hồng và nó hơi trắng á. Trời ơi, nó chảy ra này các bạn. Sao mà cái này Bắp làm lỏng dữ vậy? Rất là lỏng luôn. Lỏng quá lỏng luôn. Để Bắp viết ra luôn đi. Lỏng quá các bạn ha. Không biết là Bắp làm ở video nào mà sao nó lỏng dữ vậy trời. Chắc chắn là phải cho thêm
này rồi. Cái này á, nếu như mà là cách đây 2 tháng thì bắp vẫn không biết là phải xử lý những cái đống này như thế nào á các bạn. Bây giờ thì kiểu như là khi mà bắp chơi lại á, bắp biết là nó thiếu chất kích hoạt và nó thiếu bao nhiêu cho bao nhiêu. Kinh nghiệm, có được một xí kinh nghiệm. Đại khái là sau một hồi bỏ chất kích hoạt vào nhồi nhồi nặng nặng á thì nó cũng đã hết chảy rồi nè các bạn. Nó rất là dẻo và rất là mềm. Cái cục slime của bắp là rất là ngộ, bắp rất là thích luôn á. Dù gì thì cũng là do mình làm ra mà đúng không? Cái pop như thế này nó cũng rất là đã. Cái màu hồng cũng rất là đẹp, bắp cũng rất là thích cái màu hồng này luôn. Đại khái là bắp làm slime màu hồng cũng khá là nhiều nhỉ. Đó, và chúng ta sẽ đi qua cái cục slime kế tiếp. Nhiều quá các bạn ơi, nhiều slime thật. Nói chung là bắp sẽ liệt nó vào cái dạng slime ok, slime khá là tầm tạm của bắp. Bây giờ là chúng ta đã có cái cục slime này. Và bắp nhớ đây là cái slime trong video nào. Đây. Nó một nồi luôn các bạn, một nồi luôn. Rất là nhiều, gần như là đầy hũ này luôn. Các bạn còn nhớ không? Đây là cái slime á, mà bắp làm slime tảng băng đợt 2. Nó khá là thành công. Nó không có tài quài như đợt 1, nó không có dai như đợt 1. Nhưng mà cái thịt của cái slime á thì kiểu như là nó khá là cứng chứ nó không có mềm. Nó cứng và nó rất là bở. Bây giờ bắp lấy ra nó rất là bở luôn nè các bạn. Rất bở luôn. Và đây đúng là một cái thảm họa luôn á. Nhìn nó rất là ghê. Nhìn nó ghê lắm, nó kinh dị lắm. Nó không có còn là slime nữa. Cái kiểu như là bắp không hiểu nguyên nhân vì sao. Có thể là kiểu như là cho nhiều chất kích hoạt á, cái nó bị cứng luôn. Nó hư luôn á các bạn, nó hư luôn. Thì hôm nào thì bắp sẽ thử coi những cái cách phục hồi của những youtuber khác và thử phục hồi xem cái cục slime này của mình nó có phục hồi được hay không. Chứ bây giờ là nó như là cái gì luôn, nó không hiểu luôn, nó bở như vậy luôn nè các bạn. Rất là thảm hại. Ok, bác sẽ có cái cục slime này vào. Cái này là bị loại ngay từ dòng gửi xe rồi chứ không có được bon chen vào để mà thi hoa hậu với các anh chị. Hồi nãy giờ mình chỉ có 3 cục slime thôi á các bạn. Cái này là slime ngộ quá các bạn. Nó bị lỗ luôn, nó bị rỗ ở trong luôn nè. Ủa là nó còn bị chảy nữa. Ủa cái này là cái slime gì vậy? Bác không nhớ luôn á các bạn ơi. Ủa bác nhớ rồi. Cái này á hình như là cái đợt mà mình dùng slime mình trộn với lại cái sốt cắm hoa đó. Đúng rồi, mình dùng slime mình trộn với sốt cắm hoa để xem nó ra slime mây hay không. Và rốt cuộc là nó ra cái chất giống như là chất của cloud cream. Bây giờ thì nó chảy tay quầy luôn nè các bạn. Hèn chi nó ủa sao cái slime gì mà kỳ. Bây giờ thì bắp nhớ rồi. Ồ, nó chảy luôn. Hôm bữa mình làm là khá là cứng các bạn, nói với bắp là khá là cứng ha. Nhưng mà không ngờ là khi mà bỏ vào bên trong á, và bây giờ lấy ra thì nó rất là chảy ra như thế này đây. Và cực kỳ giống với cloud cream luôn. Tức là vô tình á là mình đã có một cục cloud cream. Bóp nó rất là đã các bạn, nó rất là ngộ. Cái mình của nó cũng rất là ngộ. Nhưng mà chơi cũng rất là vui. Mặc dù mở ra thì có phần nó hơi là kinh dị một chút. Nhồi một hồi á thì nó dính lại với nhau chứ nó không có bị chảy nữa. Có lẽ là video cũng khá là dài rồi nhưng mà bắp còn rất là nhiều slime luôn á các bạn. Bây giờ thì chúng ta phải làm sao đây? Nếu mà đi hết cái đống slime đó là sẽ kiểu như là 1 tiếng video luôn á. Bắp sẽ cho vào trong đây một ít chất kích hoạt. Chắc có lẽ đây là cái cục slime cuối cùng mà bắp sẽ cho các bạn xem ngày hôm nay. Nếu mà các bạn vẫn muốn tiếp tục xem những cái slime thảm hại khác của bắp á, thì các bạn hãy comment cho bắp biết để bắp làm phần 2 nha. Chứ còn dài quá rồi. Dưới 30 phút thôi, trên 30 phút là chết tôi luôn á. Rồi, cái này là thành cloud cream luôn các bạn. Bây giờ là bắp không ngờ là bây giờ là bắp lấy ra nó lại thành cloud cream. Thật là vi diệu. Đúng y như là cloud cream luôn, rất là chảy luôn nè các bạn. Cũng may là hôm bữa kiểu như là mình làm nó hơi cứng hơn. Có nhiều bạn nói với bắp là bữa đó bắp làm hơi cứng, cho hơi bị nhiều chất kích hoạt á. Nhưng mà để thì nó bị chảy. Khi mình trộn với lại sốt cắm hoa đó, cái mà các bạn gọi là bọt biển đó, thì nó bị chảy. Bây giờ thì nó là thành cloud cream các bạn à. Y hệt như cloud cream luôn. Nhìn cái mình của nó nè, rất giống như là kem trà xanh cream tea, matcha cream tea. Wow, thật là vi diệu. Ngộ quá.
Rồi có lẽ là video ngày hôm nay của chúng ta tới đây thôi. Bắp còn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Không biết bắp làm cái gì mà còn tới 16 cục slime nữa các bạn. Hồi nãy tới giờ mình chỉ mới coi được có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hồi nãy tới giờ mình chỉ mới có 10 cục slime thôi. Mà bắp còn tới 16 cục slime nữa. Và có thể là trong tương lai bắp sẽ còn có thêm một số cục slime nữa. Trời ơi. Nhưng mà những cái cục slime nãy giờ mình coi là không có cái cục nào bị hư bị bỏ hết ha. Nói chung là cũng được hết á. Đại khái là cũng được một cái cục này trong 10 hũ thì được khoảng chừng 4 hũ. Một cái hũ mà giống như là cloud cream làm từ xốp cắm hoa, một cái hũ là slime xốp, một cái hũ slime xốp làm với keo trong, một cái hũ slime mây mà màu xanh là nó cứng quá cho nên bắp nghĩ nó vẫn là fail, cho nên bắp không có thích cái đó. Nhưng mà cái slime mây bằng màu vàng này nè thì nó rất là good, bắp rất là thích, vẫn rất là thích. Một cái cục slime thì nó rất là crispy. Cái cục mà chảy thật là chảy nhiều rồi bắp cho thêm chất kích hoạt thì nó hết chảy đó. Nói chung là hiện tại ngày hôm nay chúng ta đã đề cử ra được 4 ứng cử viên rất là xinh đẹp cho cuộc thi Hoa hậu slime của chúng ta. Trong 4 cái cục này thì chỉ có một cái slime được đặt tên thôi, đó là May, do một bé bắp của nhà mình đặt, và bé bắp đã rất là dễ thương. Đặt tên YouTube của bạn ấy là Bibimbap bắp bé. Cảm ơn bé bắp đã đặt tên cái slime này cho bắp nha. Rồi, đây là 3 ứng cử viên hoa hậu còn lại chưa có tên. Nếu bạn nào muốn đặt tên thì hãy comment bên dưới cho bắp biết nha. Còn nếu bạn nào muốn bắp tiếp tục làm thêm phần 2 để cho các bạn xem tiếp 16 cái slime thảm họa còn lại và xem là chúng ta có tìm ra được một cái em hoa hậu người mẫu nào nữa hay không, thì các bạn hãy comment bên dưới cho bắp biết nha. Dài quá rồi, video dài quá. Trời ơi, slime nhiều quá. Slime xịn thì không có, chứ slime xi đúng tào lao thì bắp có nhiều lắm. Toàn là thảm họa không thôi. Nhiều bạn nói với bắp là bắp ơi làm slime bán được rồi, nhưng mà bán là xúc sổ đổ tháo hết. Kiểu như là người ta kiểu như là mình bán thì mình sẽ bị cư dân mạng ném đá, mình sẽ bị mọi người chỉ trích. Cho nên bắp vẫn chưa có dám làm slime để bán đâu các bạn ơi. Với lại vì điều kiện là bắp không có ở Việt Nam cho nên cũng không thể nào mà làm slime để bán cho các bạn được. Hy vọng là tương lai nếu mà đỡ cùi bắp hơn thì có thể bán slime, hoặc là bán một cái đồ để nguyên liệu làm slime hay sao đó thì bắp không biết, nhưng mà để phần tương lai đi. Hiện tại thì chúng ta làm video và giao lưu với nhau như vậy là vui rồi đúng không? Thêm nữa là bắp có một cái trang fanpage mới, bắp 10 vừa mới lập ra. Vẫn chưa có quảng cáo, vẫn chưa có up cái gì ở trên đó hết, thì không biết các bạn nào biết hay không? Chắc chắn là không biết rồi nhở. Bắp sẽ để đường link ở dưới phần miêu tả, phần description để cho các bạn vào đó để mà like và follow giùm bắp nha. Bởi vì trang cá nhân của bắp chỉ cho giới hạn có 5.000 bạn thôi, và bắp không thể nào mà add thêm bạn được. Các bạn thông cảm cho bắp nha, bởi vì Facebook rất là kỳ, giới hạn có 5.000 người bạn thôi. Nếu mà nhiều hơn thì nó không có cho mình add thêm được nữa, cho nên bắp không có add các bạn được, thì các bạn thông cảm cho bắp nha. Nhưng mà bắp cũng sẽ không đăng nhiều ở trên trang cá nhân của bắp lắm đâu. Đa số thì bắp sẽ đăng ở trên trang fanpage, đó là cái trang mà bắp mới vừa lập ra. Như vậy thì tất cả các bạn đều có thể vào đó comment và có thể vào đó giao lưu với bắp. Và có thể là sắp tới bắp sẽ livestream để mà làm slime ở bên đó, nhưng mà cụ thể là ngày nào thì bắp vẫn chưa biết. Đại khái là bây giờ thì bắp chưa có up cái gì hết, nhưng mà có thể sau video này thì bắp sẽ share lên trên cái trang đó. Bắp sẽ thông báo cho các bạn biết là khi nào livestream, và khi mà livestream thì bắp có thể gọi cho một bạn bookie để mà cùng với bạn đó làm slime. Các bạn thấy như thế có được hay không? Và cảm ơn các bạn rất nhiều đã quan tâm theo dõi, đặc biệt là cảm ơn các bé bắp ở nhà mình đã luôn luôn ủng hộ cho bắp nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video kế nha. Bye bye và hẹn gặp lại.